Hiền thị. Bữa nay nó Pháp một tí hả? Trước khi đi được không? Chuẩn bị nó Pháp đấy. Ok. Chết rồi hả? Chết rồi. Wow. Trời ơi, sao mà chết lẹ dữ vậy? Nó 6 tháng tới 1 năm mà chết ngắt rồi. Hả? Dồn dập dễ sợ ha. Cái gì cũng được hết. Có gì nói. Trời ơi, sao mà lẹ dữ vậy? Muốn dạy gì cũng được hết. Sao hết? Nói gì cũng được hết. Tùy nghĩ. I need translation. We need translation. Okay. And then we have to do the 49-day thing as well. Thank you. You need a microphone, or is it just one person? Okay, then you can just sit there. Good morning, everyone. Chào quý vị. Just heard news that the mother of one of our disciples, mới biết tin là có bà Nhạc, the mother, bà mẹ của bà Nhạc, mẫu của cái trò của San Diego, disciple in San Diego, just passed away, mới qua đời about 20 minutes ago, 20 phút vừa qua. She came in for diagnosis recently, and
the doctor realizes cancer, advanced cancer at stage 4. The doctor thought that maybe there's 6 months to a year left, but she just passed away. So our condolences. Bà cụ này là when was she born? What year? 1939. 1939. 1939. So how old is that? 76. 76 years old. 76 tuổi mà bị ung thư mà chết. Mới vào khám bị bệnh đau và khám bác sĩ nói là bị ung thư mà rất là nặng, rất là trễ rồi. Bác sĩ nghĩ còn 6 tháng 1 năm nữa mới qua đời, mới chết ngay lập tức, chưa trở tay kịp vậy. It reminds me of how impermanent life is. Vì thế cuộc đời nó vô thường như vậy đó, trở tay không kịp luôn đó. Could happen to any of us. Có thể xảy ra cho bất cứ mọi ai. Anyway, our condolences. Thầy cũng có lời gửi lời chia buồn cùng gia đình, cùng gia quyến. You know, we spend our life worrying about things and this and that. Mình bỏ cuộc đời mình lo chuyện này chuyện nọ. Life is overwhelming. Cuộc đời nó nhiều khi nó quá áp lực, nó nhiều, nó lớn quá đi, mình chịu không nổi. We can't handle it. And therefore we expend all of our energy trying to just to survive. Chúng ta bỏ hết tất cả sức lực để mà sống sót thôi. Losing sight the fact that ultimately there is something called death that no one can avoid. Và quên rằng cuộc đời không ai thoát được cái chết hết. And so we all ill prepared for death. Chúng ta không có ai biết chuẩn bị cho cái chết. And we are ill prepared for, and that's why we keep on coming back and revolving the wheel, bởi chúng ta cái kẹt trong vòng luân hồi hoài. You know, allow me to share one Buddhist wisdom with you this morning. Cho các thầy chia sẻ một cái chư hề nhà Phật với vị ngày sáng ngày hôm nay. On this occasion, the Buddha said that you know, the Buddhists believe in the concept of reincarnation. Bên Phật giáo chúng ta tin về cái quan niệm luân hồi. Reincarnation, we change bodies. Every time we die, we change bodies, and we keep on coming back, changing. Sometimes we go to the heavens. Sau khi chết, thì người có thể lên cõi trời. You know, in order to go to the heavens, you practice what the Christians teach. You practice giving, you practice charity. Muốn lên cõi trời thì quý vị phải tu hành những cái pháp ở bên người Thiên Chúa giáo người ta dạy đó, là phải bố thí, phải làm chuyện từ thiện. That's a very good dharma right there. That's why they're born to the heavens and be with their gods. Để họ sinh lên cõi trời để cuối cùng gặp lại thượng đế của họ. Okay, so very good, effective dharma. And so sometimes you lose your body and you go become an animal, go to animal realm. Thì khi chết mất cái thân này thì đi lọt vào cái lòng súc sanh. Or sometimes if you have unlucky, you may fall to the lower realms, even lower realms like hungry ghosts or the hells. Nhiều khi xui xẻo hơn nữa thì có thể đọa xuống làm ngạ quỷ và địa ngục, and so on. So it's called revolving the wheel, and người Phật, nhà Phật gọi là đi vòng luân hồi. And you know why the Buddha said we all revolve the wheel? Quý vị biết tại sao Đức Phật nói là chúng ta đang bị lọt trong vòng luân hồi? Does anyone know? Và biết tại sao Đức Phật nói là tại sao mình bị luân hồi không? Buddha explains there's a reason, very important reason why we revolve the wheel. Does anyone know? Miao Tong, 你知道吗？
嗯，佛说什么？为什么我们所说是为什么我们是轮回的？Thầy Hiền Trì biết tại sao Đức Phật giảng tại sao? Tại vì mình có theo, con nghĩ là tại vì mình theo cái vọng tưởng của mình cho là thật. The Master Center, which I asked him to speak Dharma for you today because he'll be gone for a few months at least. Hôm nay cũng duyên là thỉnh thầy Hiền Trì nói pháp cho quý vị nghe. Thầy sắp đi Việt Nam vài tháng, ít nhất vài tháng. Nên thầy hỏi thầy Hiền Trì là lý do tại sao. So I asked this master, his teacher, he's leaving for Vietnam for at least a few months. So I thought asked him to share some thoughts with you today, some parting thoughts. And so he says it's because of your false thinking. Đó là vì cái vọng tưởng quý vị. Anyone else? Bạn biết tại sao không? Does anyone know? Why do we revolve? The Buddha says, what's the reason why we revolve in the wheel? Quý vị biết tại sao Đức Phật nói chúng ta, mọi người đang vòng luân hồi? Yes. 为什么？就是佛说的是说，因为人们就是那个他们开始缘故嘛，所以因为无明，然后产生了这种又增上了这个失去来的无明，因为只有我们的女人，产生就是这个解决出来的是吧？然后就是在搞那个轮回的事情嘛，就一直这么轮回。Yeah. There you go. If you understand Chinese, she explained all the reasons in the world why we involve in the wheel. Okay. Nếu quý vị hiểu tiếng Hoa, các bạn mới dùng tiếng Hoa giảng tất cả lý do mà quý vị sinh trong cái vòng luân hồi này. But what I'm looking for is very simple, because if you explain too much, people don't understand. Okay. Điều cái mà Đức Phật dạy thường nó giản dị lắm, để ta nói nhiều quá cái vị không nhớ mà không hiểu. Anyone else? But that's true. Claro. I mean, 很好。Okay. 意思我就是因为有这个我执嘛，就是你可能要我们说谈到放下。That's also true. That's another reason. Okay. Anyone else? Ai biết không? Anyone else? Tại sao bạn? The karmic forces, because your karmic consciousness. Cũng đúng. It's also correct. Cũng đúng nữa. Anyone else? Yes. Desire. Tham dục. Yes, it's also correct. Anyone else? You are so wise. Quý vị biết nhiều lắm. Anyone else? Yes. He said that the reason that we revolve in a reincarnation wheel, Đức Phật giảng rất là giản dị. Ngài nói cái lý do mà chúng ta cứ luân hồi hoài á, where one simple reason, một cái lý do rất là giản dị. You know why? Because of something called, tìm cái lý do tên là, gọi là khổ. Suffering. If you feel you're suffering, you will revolve in the reincarnation wheel. Nếu quý vị cảm thấy còn khổ thì quý vị sẽ lọt vòng luân hồi. Yes, sir. Anyone feels you suffering? Raise your hands, please. Yeah? Welcome to the club. Ai cảm thấy khổ giơ tay thầy coi. Nếu bất cứ cái gì ai mà còn cảm thấy khổ đó là đang còn luân hồi. You will continue to evolve in the wheel. Isn't that amazing? Hello. Yes?
And that's called Buddhist. That's called wisdom. Thành cái đó gọi là trí huệ. Trí huệ là mình đi vào thẳng luôn, cái đánh thẳng vào cái tim. You go straight to the matter. No need to beat around the bush. Nó quanh nó cò. Yeah. She grows when she bows. Okay. Anyway, that's all the wisdom I have for you today. Ngày hôm nay là hết sức của thầy đó. Now listen to what Master Xian Chu has to offer. Với thỉnh thầy hiền trì nói pháp nghe. Theo con thấy là cái tư tưởng mình á, nó dẫn mình, cái thân mình với cái miệng mình nói làm thì nó tạo ra cái nghiệp như cô mới nói, nó dẫn tới cái kết quả là mình làm thiện hoặc ác, mình dẫn nó sân sau. So accordingly, we feel that it's your thoughts that arise in your mind that induce you to create mouth karmas and body karmas. And rồi gì nữa? Thành nên mình tạo cái nghiệp thì nó sẽ là thành kết quả để mà nó chọn cho cái thân mới cho mình. So these karmas can be classified as good or bad karmas, sometimes called neutral as well. And that's how that's the forces that will help shape your body, your future body. Tôi nhớ trong một cái kinh Phật có nói một vị trời đó sắp hết phước rồi, thì cái vị trời mà hết phước đó, những cái vùng hoa trên đầu họ bắt đầu nó héo, và nó lách họ, những cái body họ bắt đầu nó hôi, nó không còn thơm như ngày trước nữa. Là họ biết họ sắp hết phước báo cõi trời rồi, sắp chết rồi, thì họ chạy đến mà tìm Đức Phật. Lúc đó Đức Phật còn tại thế, thì cái vị trời đó họ mới tới cầu cứu Đức Phật. Thì trên đường đi đó, ông gặp hai cái bông rất là đẹp, bứt hai tay hai bông, dùng thần thông cũng bay tới cúng Đức Phật. Thì khi vừa gặp Đức Phật á, họ không nói gì hết, nhìn ổng, Phật nói buông, thì ổng nghe lời, ổng buông một cành hoa. Phật nói buông, ổng buông cái thứ hai. Ổng dòm Phật, không biết Phật muốn sao. Phật la tiếng thứ ba là buông. Ổng nói dạ, Thế Tôn biểu hai cái con buông hết rồi, thứ ba buông cái gì nữa? Phật biểu ông buông cái scatter thought trong đầu ông á. Thì ổng nghe hiểu là phước báo trở lại liền, là ổng sống lâu lại, mà qua nó tươi lại người ổng, nó resume lại hết tất cả những gì ổng có trước đây, là ổng trở về cõi trời. Thành ra cái căn bản là cái ý nghĩ mình thiện hay ác là nó dẫn mình đi, cái nó làm cho miệng mình nói, thân mình làm, nó dẫn cái thân kế. So he thought of an anecdote. He read there was a god who on his last days, and during his last days, the gods, when you're in the heavens, you know, the heaven existence is coming to an end when the gods wear a crown of flowers on the head, and so these flowers are fresh the entire lifespan until the end of the life. That's when the crown flower starts wilting, withering, and so the god knew that his life is coming to an end. So he immediately sought the Buddha, and the Buddha was in the world at that time. And so he came to see the Buddha. And along the way, he saw some beautiful flowers, so he picked up 2 flowers and held 1 flower on each hand. And when he came to see the Buddha, he offered the flower to he thought he would offer the flowers to the Buddha. But lo and behold, the Buddha looked at him and said, "Let go." So he dropped one flower. And the Buddha said, "Let go." He dropped another flower, the main flower. And the Buddha looked at him and said, "Let go." And the God says, "I dropped everything on my hands already. All the flowers I have already. What else do I need to let go?" Đức Phật nói gì sau đó? Đức Phật nói tôi muốn ông bỏ cái gì? Cái vọng tưởng không?
I want you to let go of your false thoughts. And God immediately opened his wisdom, and he, because of that realization, he extended his life. He increased his blessings, and the flowers on his crown started becoming fresh again, instantaneously. And he continued to live his existence as a God. So the conclusion, much as Xian Chu says, is that this goes to prove to you that your thoughts, your attachments are what cái conclusion là gì? Tóm tắt lại là trong cái đạo Phật á, cái quan trọng nhất là cái tư tưởng mình, cái tư tưởng nó bắt đầu nó khởi lên mà mình không có biết nó là vọng tưởng, mà mình theo nó thì nó kiểu mình nói này làm cái kia thì mình tự mình cột mình trong lưng ngồi thôi. So if you let go of your thoughts, then you generate a lot of blessings. Thành ra trong đạo Phật chúng tôi đó có cái phương pháp tu mật tông, tu thiền tông, tu tịnh độ tông đều phải chú trọng vào cái thực hành làm sao mà để eliminate, để loại cái để mà không có bị dẫn bởi cái vọng tưởng đó. So in our practice, we have things like meditation, we have things like tantras or mantras, or we have things like Pure Land, where we recite the Buddha's name. All these different methodologies, practices are not beyond eliminating your false thinking or the thought. Ngày hôm qua the thoughts from arising. Ngày hôm qua tôi có trả lời một cái thơ của một cái người này ở tù 30 năm rồi. Yesterday I just answered a letter, an inquiry letter from someone who has been in prison for 30 years. Bây giờ ông ấy là 60 tuổi, tôi nghĩ chắc ông này là phải chung thân rồi, tại vì bây giờ mà mới 30 năm mà ông. He's now 60 years old. Probably will be there for the rest of his life. Thành ra ông mới nói là ông niệm Phật một ngày 108 tiếng Nam Mô Amitabha 108 mà ông làm 5 lần như vậy đủ chưa? He's Caucasian, right? Yeah. All right, and he apparently decided to recite the Buddha's name, and he chooses to do that 108 times a day, each day. Câu thứ hai ông hỏi là thỉnh thoảng có ông gì tăng vào trong tù 1 tháng 1 lần, mà ông tăng này thì chỉ thiền thôi, nên ổng không có ai dạy ổng tịnh độ hết, thì ông phải làm sao? Tôi hôm qua tôi trả lời ông cái thơ những câu hỏi như vậy. And he asked this question is 108 biến nó đủ không đủ cái câu được không? 108 biến nhưng mà 5 lần, một ngày 5 lần phải vậy đủ không? Oh, so he said, I'm sorry. So he says each day he recited the Buddha's name 108 times in a row, 5 times each day. Is it enough? And question number 2 is that there's a monk who occasionally would go to the prison and teach them meditation, and không có dạy tịnh độ. He doesn't teach reciting Buddha's name. So what's the question? Thì ông hỏi bây giờ như vậy thì một là niệm Phật vậy có đủ chưa? Thứ hai là ông có cần phải quy y tam bảo cho đàng hoàng như là một cái người Phật tử thường hay không? Yeah, so should he, question number 2, should he take refuge with the Buddha? Thì câu thứ nhất tôi trả lời ông là niệm Phật đủ hay chưa? Thì tôi vừa nói với quý vị đó là cái ý nghĩ mình nó khởi liên tục trong đầu mình. Cái đó Phật mình không biết, mình nói là của mình, nhưng mà Đức Phật biết. Phật nói mấy ông nhận làm giặc làm con, nó không phải là mình mà mình nhận nó là của mình, cho nên Đức Phật kêu nó như giặc vậy đó. Giặc đâu có thương mình đâu, cho nên mình theo nó là mình chỉ có chết với đọa thôi. Cho nên nãy tôi mới nói là cái nguyên nhân mình luân hồi là vậy đó. Cho nên thiền tông, tịnh độ tông, mật tông để mình không theo nó.
để mình trở về cái Phật tánh của mình, để mà mình không bị đọa nữa. Thành ra cái Tịnh Độ Tông á, biết rằng bây giờ trong đời này mình làm không nổi, mình thế nào cũng ít nhiều cũng còn những cái tư tưởng mà vọng tưởng đó, mình mới có cái phương pháp là niệm đi về cái cõi Tịnh Độ Cực Lạc của Đức A Di Đà Phật. Là ông tù này, ông tù nhân này, ông hỏi đó. I'm a little bit unclear to me. Nói thì giảng lại dùm lần thì nghe không rõ, không hiểu nè. Thành ra cái pháp tịnh độ đó là biết rằng chúng ta không thể nào đắc pháp, trong đa phần chúng ta không có đắc mà cái tâm mình clear, không có cái ý nghĩ vọng tưởng nữa, thì mình sẽ cũng ít nhiều mình cũng đương đầu thai trở lại nữa thôi. Thì Đức Phật mới chỉ mình phương pháp rất nhanh tắt là niệm Phật, để một là hiện đời cái tâm nó an ổn, tạo phước báo, và khi chết rồi thì giảng sanh về với A Di Đà Phật, để nó thoát khỏi cái cõi ta bà này mà nó khổ. Thành năm qua tôi chỉ dạy ổng như cái chuyện đó. Rồi thầy trả lời là đủ chưa? Còn đủ chưa là thế này. Tôi nói tôi vì lý do cái vọng tưởng đó, mình 24 tiếng thôi, 8 tiếng mình ngủ cũng nằm mơ, cũng đủ thứ hết trơn. Còn 16 tiếng kia thì mình cũng lung tung á. Thì tôi nói ổng tóm tắt thế này nè: ông nói chuyện gossip ít lại, ông niệm Phật nhiều lên, ông niệm nhỏ nhỏ cho đủ lỗ tai ông nghe thôi. Ông đi restroom, đi ra chỗ xe đậu, đi ra chỗ nào đó ông làm, ông bước đi, ông ngồi ông niệm nhỏ nhỏ cái miệng, ông niệm lỗ tai ông nghe, để đừng có bị cái vọng tưởng nó dụ mình nữa, và nói chuyện ít lại. Đó là tóm tắt tôi khuyên ông như vậy đó, chứ còn đủ hay chưa là như vậy mới đủ đó. I'm going to make a comment. Cho thầy nói mà bác nghĩ ý kiến một tí. It's interesting that this gentleman here seems to be stuck for life now. He has nothing to look forward to. Có vẻ như cái ông này là bị tù chung thân như thầy Trì nói, và cuộc đời giống như là hết. Okay. So he decided to recite the Buddha's name because he says, you know, I can look forward to the next life, but not this life. That's it. This life is done for me. Cái trường hợp mà rất là đặc biệt ở chỗ là ông này cũng quyết định rằng là cái cuộc sống còn lại của ông đó, ông bị kẹt ở trong đó, ông không có làm được gì hết, không có ý nghĩa gì hết. Thành ra ông chỉ có thể có cái hy vọng ở cuộc sống sau thôi. Okay, so this is a different kind of mindset from the people who meditate, right? And quý vị thiền, you meditate because you want to take care of this life right now, right? You meditate because you're worried about your stress, you're worried about your health, you're worried about, you know, whatever. Okay, this life. Quý vị thấy như cái chúng ta mọi người thường chúng ta thiền tại chúng ta có theo đuổi mục tiêu của cuộc đời này. Yes, this man is different. He says, even if I meditate well, okay, I really am stuck here. It's not much use to me. Ông này ra khác nói bây giờ tôi có thiền giỏi đi nữa đó, tôi cũng bị kẹt của cuộc đời trong cái tù ngục này. Dạ có lời nhá, tôi chẳng thà tôi lo chuẩn bị đời sau. Okay, so let me get ready for the next life. So he decided to recite the Buddha's name. Ông quyết định là niệm Phật, because the Buddhists believe that at least I will give you a better chance for a better life, the next round. Tại người Phật giáo, bên Phật giáo tin là mà như vậy để có cái cơ hội tốt hơn đời sau. Yes, are you okay with translation? Yeah. Okay. And so his main goal is, he says, I'm giving up. Right, for this life I'm giving up. I'd rather prepare for next life. Cái chuyện tức là trường hợp mà rất là đặc biệt ở chỗ là ông này cuộc đời này ông bỏ thí đi, ông lo cuộc đời sau. Yes. And it turns, so he started reciting Buddha's name 5 times a day, each day 108 times. So ông quyết định mỗi ngày ông niệm Phật 5 lần, mỗi lần 108 tiếng. Yes. Thì tôi có thì tôi có chia sẻ với ông thế này, giống thầy mới nói đó, mình niệm Phật đó, nó cho cái đời này chứ không phải là đời sau đâu. Đời sau là một cái kết quả cuối cùng khi mình chấm dứt cái thân mình.
Thì tôi chia sẻ với ông là ông niệm Phật đó, nói ông ít nói tào lao mà ông niệm nhiều đó, thì nó giúp cho ông cái tinh thần ông nó khỏe, nó không bị stress, bị buồn, bị giận dữ, bị tuyệt vọng, bị lo rầu. Thứ hai, sức khỏe ông sẽ tăng. Và tôi chia sẻ với ổng là tôi ở trong tù 5 năm 6 tháng cũng như ổng vậy đó, ăn uống thiếu mà người ta giết bất cứ lúc nào, không phải bên Mỹ này đâu. Tôi chỉ niệm 10 tiếng một ngày thôi, một trước khi tôi ngủ thôi, mà tôi sống rất là khỏe. Lần tôi khỏe rồi tôi mới biết nó hay, tôi mới tăng lên. Cho nên ông ở trong tù ông rất cần cái tiếng niệm Phật, giúp cho ông mạnh về tinh thần và thể xác, rồi ông sống. Rồi sau đó ông giao cái đời ông cho Phật, tại vì Nam Mô là I surrender my life to you. And you notice one thing now, you should notice by now, even my students, I hope you notice by now that when we speak Dharma like this, it's not like one person speaking. We both share in speaking Dharma to you, okay? Quý vị thấy cái đặc điểm ở cái chùa mình là vậy, mà nhiều nói Pháp, phải người này phiên tôi súng nhau và nói cùng nhau chia sẻ cái Pháp của quý vị, okay? We share from you what we know, we share and we learn from each other. Chúng tôi tinh thần chúng tôi như vậy là có gì chia sẻ cùng quý vị và học hỏi với nhau, học hỏi với quý vị. We learn from each other, we learn from you. Okay, that's a mindset. It's no one-way street where we come and prepare a speech and I spend, you know, the whole week coming up with 45 minutes worth, half an hour's worth of talk, and I go through the spiel, and then please don't ask questions because it's out of topic. You know, it's I don't have an answer for you. No, it's about sharing. You see that? Chẳng quý vị không phải như là thường người ta chuẩn bị nói cái pháp cho quý vị nửa tiếng 45 phút, xong rồi có tuần chuẩn bị chuyện đó thôi, xong rồi tới rồi nói hết một hơi, không cho quý vị hỏi. Ok, cái này chúng tôi khác, tinh thần như là muốn học hỏi. Okay, because our mindset is different. We are learning from each other. We all learn from each other. Okay, tinh thần chúng tôi là khác. Ở chỗ chúng tôi biết rằng mục tiêu chúng ta làm chuyện này để mà học hỏi với nhau. I have things I think I can offer to you, and your being here is also very educational, informative to me, to us. Thầy chuẩn bị có những cái gì hiểu biết chia sẻ cùng quý vị, mà quý vị tới đây tu như vậy là quý vị đang dạy thầy rất nhiều về cuộc đời. Okay, you're teaching us about your life in the real world that we don't know about. Quý vị tới dạy cuộc sống thực tế mà quý vị đang có. So anyway, so Master Hsien-Chu shared the same. He says I clarify only what he has in mind. So he says, basically, he says, you are wrong. It's granted that reciting Buddha's name is one form of practice that will is dedicated to take care of the future life, okay, the next life. But if you do it properly, it will help reduce will improve your health, reduce your stress, and make you feel better. Okay, and phải không thầy nói đúng chưa? Tôi chia sẻ với ông ấy là ông ấy biết bao nhiêu năm tòa tuyên án, tôi vô tù tôi không biết bao nhiêu năm, là chỉ bỏ đó thôi. Người ta muốn giết lúc nào người ta giết, mà người ta muốn cho ăn không, muốn không. Cho nên chỉ còn một cái phao là niệm Nam Mô Amitabha thôi. And Master Hsien-Chu himself went through similar experience where he was in a labor camp in the 1970s, right? Unlike this gentleman here in this country, when he was in prison back then, labor camp back then, there's no term. The term could be unlimited, and he has nothing to look forward to, no food to eat sometimes, and he could be in grave danger every single day. He could be killed, could be injured like that at the people's whims. Okay. So, and all he had back then was the belief, like this gentleman, that
if he can look for he can look rely on the Buddha to look forward to the next life. So he was taught to recite the Buddha's name 10 times each day. That's it. And that's what he did. Bởi vì lúc đó tôi không có biết đạo Phật nhiều hết á. Tôi chỉ trước khi tôi vô tù tôi thấy người ta dạy vậy tôi niệm vậy thôi. Dùng ngón tay tôi niệm chứ không có cái biết như cái ông đó nữa. Mà niệm thời gian tôi thấy nó vui thì tôi tăng lên. And the more he continued to keep up the practice 10 times a day, okay, meaning then he felt like he felt better and better every day. Cho nên tôi có chia sẻ ông đó là ông nên niệm để cho ông sống có sức mạnh, ông sống ở trong tù bây giờ ông còn sống nè. Ông sẽ mạnh hơn, cái thân thể ông ít bệnh hơn, cái tâm ông không có giận dữ, không có tuyệt vọng, không có nhớ nhà, không có này nọ, không có stress, nói chung là không có stress đó. Thứ hai là cái chữ Nam Mô là ông giao cái đời ông cho Đức Phật rồi ông sẽ thấy, ông sẽ được những cái mà phía sau đó Đức Phật muốn dạy mình. And the fact that you recite the Buddha's name, don't ignore the fact as you recite the Buddha's name, actually it does good, great things for your current life. Okay, and ultimately it reduces your thinking. Nó bớt suy nghĩ. Niệm Phật đúng thì nó bớt suy nghĩ. Nó làm cho mình sống mình rất là vui mà mình không có phải mà tuyệt vọng hay là đau khổ như mấy người tù khác. When you think, recite the Buddha's name, you think of the Buddha, and therefore to put your mind off all the suffering and the pain you currently are experiencing. Thì kết luận cái lá thơ, tại vì tôi viết có đất 1,5 trang thôi, nhưng mà tôi nói tóm tắt ổng là những cái điều tôi nói ông đó là những cái mà kinh nghiệm của tôi, thì hy vọng ngày nào đó chính phủ cho phép đó, có chăm nuôi được đó, thì tôi tình nguyện tôi vào tù, tôi sẽ nói chuyện trực tiếp với ông sau này nếu mà cái cơ duyên tới. Và thứ hai kết luận là tôi gửi ông 1000 lần love and respect before I leave for Vietnam. That's it. Để cho ổng có cái biết một người đã cũng như ổng mà đã qua rồi, để ổng có cái phao. Và tôi cũng nguyện là khi nào nếu mà chính phủ cho phép thì tôi tình nguyện bằng mọi giá tôi đổ xăng đi tôi gặp ổng thôi. Tất cả những người tù nào cần tôi dạy để mà người ta qua cái đau khổ. Made a vow that if conditions permit in the future, he be allowed authorization and permission to go to the prisons. He would do that at his own expenses and his own time to help them, to talk to them, to see them, see him and them. All right. Now the question is still, Master Hsien didn't answer directly. Is that enough? Vấn đề vẫn chưa giải quyết xong á, là ông kia ông hỏi niệm Phật là đủ hay là chưa đủ? And the answer should be that it is not enough as long as. Thì câu trả lời là nó vẫn không đủ nếu như what I just said earlier. Thầy mới nói hồi nãy thầy nói cái gì? Con trả lời nói là chưa đủ là lý do là con nói ổng là con nói cái tổng quát là phải nói ít mà làm nhiều. Thì như vậy ổng càng nhiều niệm càng đó. Thì con kết luận một câu là ông càng niệm nhiều thì ông càng nhận cái quả nhiều hơn, ông nhận cái quyền lợi nhiều hơn, cái sự an ổn nhiều hơn. Nó tùy theo ông đầu tư vô. So Master Hsien to advise him to speak less and recite more, meaning recite more than just what he's doing, and that's will get even more benefits. But the answer, direct answer, if I were to answer him, I'd say it's inadequate as long as you still feel what? Suffering. As long as you still feel you're suffering, it's not enough. You won't get out. Is that clear? Because the Pure Land is another world, somewhere else, a different galaxy. So as long whatever you do, you feel you're suffering, you're still here. You still come recycle through this. Is that clear? That's a Buddhist concept. Thầy trả lời thẳng. Nếu thầy trả lời thẳng này, thầy sẽ nói là vẫn không đủ
Tại vì nếu ông có niệm Phật đi nữa mà vẫn còn thấy mình đang khổ thì vẫn còn luân hồi như thường, không thể nào thoát được qua Tây Phương Cực Lạc đâu. Tại cái còn thấy khổ là vẫn còn trong cái cõi ta bà này, Tây Phương Cực Lạc là cõi thế giới khác. Và quý vị có thể đi khi nào mà không hết khổ mới đi được. Ok, còn thấy khổ vẫn còn như vậy. Yes. Okay. And the other part of the question is there's a monk who teaches meditation only. Không có hỏi gì về cái thiền, bỏ thiền theo thiền, bỏ niệm Phật theo thiền là không, hay là nó không có rõ. Tức là ông chỉ nói ông một tháng nó có một vị sư tới mà ông chỉ dạy thiền nên ông không có biết ai mà hỏi về tịnh độ hết. Oh, so he says a monk who came and teach about meditation, and so he didn't know who to ask about Pure Land, Dharmador. Okay, and it's only because he should be more upfront and ask that meditation monk. Ông này phải khuyên ông là nên cởi mở mà hỏi ông kia. Why do you assume that he cannot ask anyone who teaches meditation about something else? Tại sao mà cứ cũng như khăng nghĩ là người ta dạy thiền mình không thể hỏi những chuyện khác? Okay, there's no need to be so narrow, so self-confining like that. Không cần phải tự giam hãm mình như vậy. It's okay to talk to people. They may not have the answer, but it's okay to open up. Nhiều khi có cái lời giải đáp cho mình, những điều quý vị nên cởi mở một cái cứ hỏi như thường. Don't assume that they don't want to help you. Don't assume they don't know. Give them a chance. Open up. Cái thái độ nó hơi eo hẹp một tí, là đừng có nghĩ người ta không có muốn giúp mình, hoặc nghĩ người ta không có biết giúp mình chỉ cởi mở thôi. Just talk, to share. Okay, just like me, I sit here and my mind is not about teaching, my mind is about sharing with you what I know. And sometimes I notice some of you have a smirk on the face and disagreeing with me, and it's okay too. Nhưng mà thầy cũng vậy, thầy lên đây với cái thái độ thầy là muốn chia sẻ cùng quý vị thôi. Những khi thầy nói mà thầy biết có nhiều người mặt thầy khỉnh một cái như vậy, thầy biết là không đồng ý, là kệ, đâu có sao đâu. It's okay, perfectly okay to disagree with me. Okay, that's what it's about. Okay. Thái độ mình cởi mở. I have to be open-minded too. You don't have to agree with me. Okay. But it's okay to share. Cái đó quan trọng, mình chia sẻ nhau. Okay, so he should be asking that person, that monk, and if he asks that meditation monk, whatever, he might be able to find out that monk that actually reciting Buddha's name is for meditation itself. Khi mà ông cởi mở ông hỏi như vậy, có một cái người khi ông sư sẽ trả lời, ông có biết không, thực ra cái niệm Phật cũng là thiền thôi, không khác gì hết. It's no different. Once you understand meditation, once you understand Pure Land, it's the same thing. Một khi quý vị hiểu thiền, một khi let me repeat, nhắn lại cho quý vị nghe, khi mà quý vị thực sự hiểu thiền, if you really understand meditation, then you realize it's the same as reciting Buddha's name. Nhắc lại, quý vị nếu thực sự hiểu thiền đó, thì sẽ thấy rằng đó, cái thiền nó chỉ là niệm Phật thôi. Nó ngược lại, niệm Phật chỉ là thiền thôi. Cái người mà bên Tịnh Độ Tông mà thực sự hiểu Tịnh Độ Tông đó, tu tới nơi tới chốn rồi đó, sẽ hiểu cái Tịnh Độ Tông đó, nó không khác gì thiền hết. Conversely, people who really have understood the Buddha's name, reciting the Buddha's name, that kind of practice, they will themselves will then realize that practice is just the same as meditation. There's no difference at all. Initially, it's from different, they look different. Lúc đầu có vẻ nó khác. But actually, eventually, when you perfect it, điều đó, khi quý vị tu tới chốn rồi, nó nhập lại, they merge together and become one. Nó chỉ là một. Is that clear? Yeah. So maybe that monk would be able to tell him that. Như khi ông sư có thể trả lời được như vậy.
Okay. Vì lý do đó mà trong cái lá thơ nó ngắn không thể nào trả lời hết, cho nên tôi chỉ nói với ổng một cái là tôi hẹn nếu có duyên tôi sẽ gặp ông, giảng đủ hơn. What about taking refuge? Còn quy với Tam Bảo sao? Còn nói cái đó không cần. He says no need to take refuge to Triple Jewel. Oh, wrong answer. Bây giờ tại vì ổng đâu có ai trong đó mà take refuge được. Bây giờ trước mắt là giải quyết gấp cho ổng là không có bị phiền não, không bị stress, đau khổ và sống khỏe mạnh cái đã. Để ông vượt qua cái đó rồi cái duyên là Nam Mô rồi thì Đức Phật không bỏ. Đức Phật sẽ tới bằng cách này cách khác, Phật phái người này người khác tới tại gia xuất gia gì đó giúp ổng chứ không bao giờ bỏ đâu. Cái tính là bây giờ ổng niệm càng nhiều càng tốt. Tôi chỉ dặn ông thôi với giảng nghĩa tại sao là Nam Mô. Nam Mô tức là help me, bless me, I surrender my life to you. That's it. Believe that and go ahead and you make what you want. Vì cái lá thơ không thể nào giảng dài được. So there's no need to take refuge to Triple Jewel. The mere fact he resigned in Buddha's name, Mito Pho, Nam Mô Mito Pho, meaning that I return my life and rely upon you. So there's no need to take refuge. Con không có đề cập tới cái đó nhiều, nhưng mà con thấy cái cần của ổng bây giờ là làm sao để ổng sống nổi trong cái thời gian đau khổ này, nhớ nhà, đau khổ này nó giận dữ, stress rồi đủ thứ. Cái đau khổ nhất của ổng bây giờ là giải quyết cái đó cái đã. Okay, I will teach you later about there's a way to take refuge in the prison as well. Okay. Hồi đó tôi chỉ đứng giữa trời thôi, nói con quy với Phật, có đứng giữa trời trong nguyện, có đâu có ai dạy tôi đâu. Tôi chỉ nghĩ vậy thôi rồi tôi làm. So anyway, so it's beyond the scope of this class. Okay, we're not here to teach you how to take refuge with the Buddha. We're here to teach you about meditation. Để chúng tôi không nói cái đó, không nói chuyện đó là tại vì cái này nó không ngoài cái đề tài của cái lớp này là lớp dạy thiền, lớp dạy cái but it's important. Allow me at this chance to point out to you that Buddhist teaching is for everyone. It's not for the Buddhists alone. Thầy muốn nhắc lại cái gì nữa, những cái pháp Phật dạy đó, cái Phật pháp đó, là tất cả chúng sanh, nhưng phải riêng Phật tử không. It's to help anyone who wishes to take advantage of the Buddhist wisdom. That's all. Ai mà muốn lợi dụng cái trí huệ của Đức Phật muốn nghe lời Phật dạy mà lợi dụng cái đó để mà sống vui vẻ, an lạc hơn, thì đều có thể hết, không cần phải tu đi need to take refuge in the Buddha at all. Okay, that's one. All right. We don't discriminate. Chúng tôi không phân biệt giữa Phật tử là không Phật tử. Don't discriminate between Buddhists and non-Buddhists, men and women, đàn ông đàn bà. Okay. Races, chủng tộc, nationalities, dân tộc, quốc gia. Alright. Tôi xác nhận cái lời thầy mới nói đúng đó, là Phật pháp nó giống không khí đó. Ai hít cũng được hết, không có phải là con mèo con chó hít cũng được, loài người cũng được, mà người nào đút thịt nào hít cũng được, đúng không? Thì tôi không nói hết cho ông đó, cũng đây tôi không nói gì hết á, là chỉ tôi niệm 10 tiếng thôi, nhưng mà với cái lòng tin tưởng thành thật như vậy đó, 3 tháng sau Đức Phật tới đó, tôi nói chưa có hết đó. Tới trong mơ á, nằm gần tôi đó, người ta gần chết rồi, bị ỉa chải đó, ỉa đến độ mà không mặc quần đi ra rồi trở vô, mà đàn ông không, họ không mắc cỡ, mà họ sắp chết rồi 3-4 ngày rồi, mà tôi có 5 viên thuốc đó, tôi đưa cho chị về y tá, và biết vô chỗ đông người thế nào bị những dịch bệnh như vậy, bà đưa trước. Thì tôi niệm bắt đầu vô tù tới 3 tháng là có một ông bị như vậy, mà mình không có thuốc uống, mà làm gì có thuốc tiết đó thì sẽ chết thôi. Mà tôi cũng lo cho thân tôi, mà mốt tới là ai thuốc đâu rồi có, tôi không có đưa. Thì cái đêm đó Đức Phật tới đó, trong mơ đẹp lắm, là như trong kinh tả. Lúc đó tôi đâu có đọc kinh, đâu có biết cái thân vàng rồng sao đâu. Tới lấy y trùm tôi dẫn đi nói chuyện, đến độ tôi an lạc, đến độ tôi không sợ chết luôn. Sáng tôi đưa hết thuốc trong đó luôn, mai chết cũng được, thấy Đức Phật rồi là mai chết cũng không sao. Đó vậy. And he also shared the fact that his experience about reciting Buddhist name in a labor camp. Somehow he placed his faith in the Buddha. Remember, Nam Mô is I return and rely upon you. I turn my life and rely upon you.
that placing a faith in the Buddha. He became very blissful, peaceful. He has some wonderful states when he recited the Buddha's name, like he saw the Buddhas and so on. It's a little bit beyond the scope of Chan again. Okay, it's called state. You see things, you experience things with your senses. Okay. Actually, it turns out to be a pretty good state. Like the smell I'm experiencing right now, it also smells pretty good. Giống như bây giờ thì đang ngửi cái mùi ăn, you know, they started pretty early. Sometimes they come at 7:30 to start cooking for us. Khi 7:30 họ tới rồi. Can you imagine? So on the weekends, it's something I look forward to lunch. And buổi trưa, thứ bảy chủ nhật nào thầy cũng muốn là qua từ bữa này ăn ngon thì một gì ăn cái gì ngon ngon này. Okay, and turns out, by the way, speaking of food, last Thursday we had a specialist who makes Chinese bread come over and break and bake fresh Chinese bread mà ăn thủ. Rồi thứ năm vừa rồi thì có người ta ông ấy chuyên môn ta làm nấu bánh mì tới nấu bánh mì tương, mì tàu mà ăn thủ. Okay, so we work hard and play hard. Vui vẫn dữ mà hướng thượng cũng dữ lắm. Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? I would like to tell you that Master Hsien Chu also going there to pay a visit among other things, to pay a visit to his teachers in his lineage. Thầy cũng nói cho cái vị biết là chia sẻ cùng quý vị là về thầy hiện trị việc có vài công tác phải làm, để một cái công tác quan trọng đối với thầy, cá nhân thầy là tới về quy tổ, về quy nguồn. So he's coming back to pay respect to pay tribute to his teachers. And hopefully the teachers will share something for him. Hy vọng mấy thầy mấy tổ nó sẽ dạy thầy bài học quan trọng hết. Okay, so I wish him luck. Thầy cũng mong thầy trì được dạy bài học quan trọng. And I hope that some of his teachers will teach him to use one little thing that he needs to understand. Hy vọng các sư tổ sẽ dạy thầy một bài học mà thầy cần học tiếp. Is to where he's at right now, he needs to have faith not only in the Buddha. Bây giờ cái chỗ mà thầy trì tu là vẫn phải chỉ lo lòng đọc, lòng tin nơi Phật không? He needs to have faith in the Dharma, phải tin vào cái pháp này. And to be able to be taught how to sacrifice his life for the sake of the Dharma, và phải biết được hy vọng mấy ông sư bên kia dạy cho thầy cái cách để mà có thể hy sinh cuộc đời mình cho vì cái pháp. Because I saw some of the teachers over there are able to do that. Tại thầy thấy có một cái vài ông sư bên kia có thể làm được như vậy. And I hope you can learn that from them. Cái đó bài học rất là quan trọng. Okay. Anyone would like to say something to Master Hsien Chu before he leaves? Ai muốn nói gì cho thầy Hiền Trí trước khi thầy đi? Milton would like to press some of his pressure points. Cô muốn chữa bệnh. Oh, by the way, Milton is here this weekend. Cái cô này ở đây cuối tuần này. And she's a healer. Bà này chữa bệnh. If you have a few minutes, okay, she can, heal you. Okay, he's helping a few people. Cô đã giúp một số người. If something is wrong with you, and after you're done, maybe she'll fix my back for me.
Sau khi mà cô chữa xong cái gì cô còn thì giờ vài phút để chữa cái lưng như này. Okay, so She says she hopes that Master Xianxue can go back there and learn a few more things, great things, come back here and teach us, and even to help him improve his skills and help us more and teach us more. Và bài nào mà nói rồi, khuyên là mong là thầy Hiền Trì để được dạy nhiều phương pháp mới, tu hành tinh tấn ở bên kia, để khi trở lại về đây công phu lên và giúp được nhiều người hơn và có nhiều pháp để dạy cho chúng ta hơn. Okay, very good. Okay, thank you. If you have nothing to say, we can go to lunch. Không ai có gì nói, mình có thể đi ăn trưa ngay lập tức. Okay, let's go to lunch. Yes, yes. Mình ở đây mình meditation hồi nãy tại nghe thầy nói là kêu là mật tông hay là gì. Tịnh độ mật tông, thiền tông. Mình thuộc mật tông. Mình là thiền tông, cái lớp thiền. Thiền tông. Yeah. So the question here is, she mentioned, she heard that mentioning like we do tantras, we do Pure Land and so on. So what is this? This here, what's being taught here? I say the gist, the main thing we're teaching you on Saturday morning is meditation. Sáng thứ bảy là dạy cái việc về thiền. Okay? Chan, yeah. Thiền tông đại thượng. The Mahayana meditation is called Chan. This is the kind of meditation practice that is the backbone of Mahayana. Mahayana. Đây là cái phương pháp tu luyện mà nó thường cột của đại thừa. Because it's Mahayana patriarchs rely on Chan to train the future generations. Tại vì bên cái đại thừa chúng ta đó thì các tổ sư đó dựa vào cái thiền tông, phương pháp thiền tông để mà đào tạo nhân tài đời sau. Because historically Chan has proven to be most productive in training the next generation. Tại trong cái lịch sử của đại thừa chúng ta đó thì cái thiền tông đã đào tạo nhiều nhân tài cả những cái môn phái. Of all the various schools of Mahayana, Chan turns out to be the most prolific in training the future generation. Thì trong cái lịch sử của đại thừa mình rõ ràng thiền tông là đào tạo nhân tài nhiều nhất. Okay. Help a lot of people. Rất nhiều người, rất nhiều người. Okay, from various levels, đủ loại trình độ hết. Chan is very suitable for people of all different levels. Rất là thích hợp cho mọi cái trình độ. Okay. All right. Does it help? Thầy có mình nói chút xíu về cái tượng thiên thủ thiên nhãn được không? No. Tôi tưởng mình xin tiền nữa. He wants to bring up more things. I said no. I'd rather not, because we don't want you to think we're trying to pick them up. All right, let's go to lunch. Thank you. Today is what is today? When I taken you on the menu, what's on the menu? Ngày trưa này ăn gì đây? We find out very quickly. Cái gì? Chán là thiền. Đó là thiền.
mà thứ hai đây là mình giải nha 3 tháng nữa về khi lâu hơn. Yeah.